Tôi giàu có, tôi đủ đầy, tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi. Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc. Tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc. Tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc. Tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Tôi giàu có, tôi đủ đầy, tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc.
Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi. Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc, tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc. Tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Tôi giàu có, tôi đủ đầy, tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi.
tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi. Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc. Tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc. Tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc. Tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Tôi giàu có, tôi đủ đầy. Tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc
đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi. Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc, tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc. Tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Tôi giàu có, tôi đủ đầy, tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi.
Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc, tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc. Tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Tôi giàu có, tôi đủ đầy, tôi hạnh phúc, tôi dư giả, tôi sung túc, tôi thịnh vượng, tôi thành công. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút mạnh mẽ tiền bạc về phía tôi. Tôi thật sự hạnh phúc và biết ơn vì tiền đã đến với tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và thường xuyên. Tiền bạc đến với tôi nhiều cách khác nhau. Các dòng tiền đang chảy về phía tôi. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi giang tay chào đón tiền bạc. Tiền bạc đến với tôi ngày càng nhiều. Tiền tuôn chảy không ngừng vào cuộc sống của tôi. Tiền chảy vào tôi như một dòng sông vàng tuyệt đẹp. Tôi là một thỏi nam châm hút tiền bạc và sự giàu có. Tiền bạc đang bị hút về phía tôi. Sự giàu có đang bị hút về phía tôi. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi biết ơn mọi thứ tôi nhận được. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Mỗi giây, mỗi phút, mỗi giờ, mỗi ngày, tôi cảm nhận tiền bạc đang chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi một cách bất ngờ. Thu nhập của tôi ngày càng tăng. Tôi đang sống trong thế giới của sự giàu có. Vũ trụ luôn ưu ái với tôi. Nhiều dòng tiền đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tôi biết ơn cuộc sống này. Tôi chấp nhận tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi cho phép tiền bạc đến với tôi vô điều kiện. Tiền bạc đang liên tục chảy về phía tôi. Tôi làm chủ sự giàu có của tôi. Tôi sống bình an với việc có thật nhiều tiền. Sự thịnh vượng được hút về phía tôi. Tôi liên tục thu hút các cơ hội tạo ra nhiều tiền hơn. Tôi có cùng lúc sự giàu có, tình yêu và hạnh phúc. Tiền bạc giúp tôi chăm sóc những người tôi yêu thương với chất lượng tốt nhất. Ngày hôm nay, mọi thứ tôi làm, mọi thứ tôi tham gia, mọi người tôi gặp đều đang tạo ra nguồn thu nhập cho tôi. Mỗi lần nhìn vào tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản đang liên tục tăng lên. Tôi biết ơn vì tiền bạc đã đến với tôi rất dễ dàng và thảnh thơi. Tôi làm chủ tiền bạc. Việc thu hút tiền bạc với tôi thật dễ dàng. Tôi không theo đuổi tiền bạc. Tiền bạc theo đuổi tôi. Tôi không chạy theo tiền bạc. Tiền bạc chạy theo tôi. Thu nhập của tôi đang tăng lên từng ngày, từng giờ. Tôi thấy ví của tôi đang dày lên và đầy ắp tiền bạc.
tôi dư giả tiền bạc để phục vụ mọi nhu cầu vật chất hàng ngày. Tôi thấy tiền bạc ở khắp mọi nơi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn ưu ái tôi. Tiền bạc đến với tôi luôn đúng lúc. Tiền bạc luôn đến với tôi đúng thời điểm. Tiền bạc luôn đến với tôi ngay khi tôi cần. Tiền bạc luôn đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn có đủ cho tất cả mọi người. Tôi có thể đạt được bất cứ thứ gì tôi muốn. Càng cho đi, tiền bạc đến với tôi càng nhiều hơn. Tiền bạc yêu quý tôi. Thank you.